F0 cộng đồng tiếp tục gia tăng, cả nước phát hiện gần 10.000 ca COVID-19. Ngày 17 tháng 11, Bộ Y tế cho biết ca mắc COVID-19 tiếp tục gia tăng tại 56 tỉnh thành, với 9.839 trường hợp mắc mới. Hà Nội trong ngày cũng tiếp tục ghi nhận số mắc cao, với hơn 200 ca bệnh. Tính từ 16 giờ ngày 16 tháng 11 đến 16 giờ ngày 17 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.849 ca nhiễm mới. Trong đó 10 ca nhập cảnh và 9.839 ca ghi nhận trong nước, tăng 198 ca so với ngày trước đó tại 56 tỉnh, thành phố. Có 4.956 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.337, Đồng Nai 664, Bình Dương 601, An Giang 527, Tiền Giang 526, Bình Thuận 489, Đồng Tháp 489, Bà Rịa, Vũng Tàu 428, Kiên Giang 396, Tây Ninh 376, Sóc Trăng 364, Bạc Liêu 323, Vĩnh Long 290, Cà Mau 233, Hà Nội 218, Bình Phước 217, Đắk Lắk 188, Bến Tre 180, Long An 153, Trà Vinh 152, Cần Thơ 145, Khánh Hòa 144, Hà Giang 134, Bắc Ninh 107, Thừa Thiên Huế 96, Hậu Giang 94, Bình Định 87, Hải Dương 81, Bắc Giang 79, Quảng Ninh 79, Nghệ An 77, Quảng Nam 70, Thái Bình 60, Nam Định 51, Đà Nẵng 37, Quảng Ngãi 36, Ninh Thuận 34, Đắk Nông 32, Quảng Bình 29, Thanh Hóa 29, Tuyên Quang 25, Ninh Bình 19, Hà Nam 18, Phú Thọ 17, Cao Bằng 16, Quảng Trị 15, Hà Tĩnh 14, Phú Yên 13, Hưng Yên 12, Vĩnh Phúc 11, Hải Phòng 7, Kon Tum 7, Hòa Bình 6, Thái Nguyên 3, Điện Biên 3, Lào Cai 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Thành phố Hồ Chí Minh tăng 154 ca, Bà Rịa, Vũng Tàu tăng 128 ca, Đắk Lắk tăng 100 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 8.831 ca ngày, như vậy kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.055.246 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 10.709 ca nhiễm, đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.050.185 ca, trong đó có 872.053 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Yên Bái, Bắc Kạn. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 451.113, Bình Dương 245.321, Đồng Nai 79.926, Long An 36.925, Tiền Giang 21.951. Về tình hình điều trị, trong ngày có 3.873 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 874.870 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.338 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.960, thở oxy dòng cao HFNC 847, thở máy không xâm lấn 126, thở máy xâm lấn 394, ECMO 11. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 17 tháng 11 ghi nhận 67 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 26, Bình Dương 12, An Giang 7, Tây Ninh 4, Long An 4, Cần Thơ 3, Sóc Trăng 3, Bình Thuận 2, Bạc Liêu 2, Hà Nội 1, Vĩnh Long 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Đồng Tháp 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 82 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.337 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 16 tháng 11 có 1.097.539 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 102.030.576 liều, trong đó tiêm một mũi là 65.222.953 liều, tiêm mũi 2 là 36.807.623 liều.